Phương pháp ghép cây này với cây kia hiện nay không còn quá xa lạ với những nông dân thời đại nữa. Từ ghép những cây giống ăn trái trong vườn, những cây hoa cảnh ghép với đầy màu sắc, chưa kể là ghép những loại rau củ cũng dần trở nên phổ biến hơn. Tuy vậy, bạn đã bao giờ nhìn thấy hoặc thử phương pháp ghép cây su hào với cây củ cải trắng chưa? Nếu chưa thì trong video này, hãy cùng McGarden thực hiện phương pháp ghép hai loại cây rau củ độc đáo này nhé. Để ghép được cây su hào với cây củ cải trắng tỷ lệ cây ghép sống thành công, thì điều đầu tiên là lựa chọn cây giống ghép cũng như cây giống làm gốc ghép là rất quan trọng. Cây giống su hào phải đạt chiều cao từ 10 đến 15 cm, đường kính thân khoảng 0,5 đến 1 cm, chọn những cây khỏe mạnh, không sâu bệnh để làm gốc ghép. Trước khi ghép 2 đến 3 ngày, hạn chế tưới nước để giúp thân cây su hào cứng cáp hơn. Còn cây giống củ cải thì phải đạt chiều cao 5 đến 10 cm, thân đủ cứng và lá xanh mướt, cây khỏe mạnh, không có dấu hiệu sâu bệnh. Chọn ngày có thời tiết mát mẻ, tránh ghép cây khi trời mưa hoặc quá nắng. Dụng cụ dùng để ghép cây thì cần chuẩn bị một con dao thật sắc bén, có thể dùng dao lam để dễ thao tác hơn vì nó nhỏ gọn. Ưu tiên sử dụng dao mới, nếu dao đã qua sử dụng thì bạn nên tiến hành khử khuẩn trước và sau khi tiến hành ghép để tránh gây bệnh cho cây. Một cuộn keo ghép hoặc dụng cụ cố định mắt ghép chuyên dụng. Tiến hành kỹ thuật ghép cây su hào và cây củ cải trắng với nhau, đầu tiên tỉa bỏ bớt những lá mầm, lá héo bên dưới, chỉ giữ lại trên cây ghép khoảng 3 đến 4 lá là được. Dùng dao cắt vát từ dưới lên một góc khoảng 45 độ, dài khoảng 1 đến 1,5 cm trên cây giống su hào, làm tương tự đối với cây củ cải trắng, chỉ khác là vết cắt ngược lại, theo chiều từ trên xuống nhé. Đối với cây củ cải trắng thì khi nào chuẩn bị ghép cây bạn mới nên nhổ cây ra khỏi đất. Vì nếu nhổ cây quá sớm mà chúng ta chưa kịp ghép thì sẽ làm cho cây dễ bị héo và yếu. Sau khi tạo được mặt cắt phù hợp rồi thì tiến hành ghép hai cây lại với nhau, đảm bảo hai bề mặt tiếp xúc hoàn toàn là được. Bước này cần nhẹ tay để tránh làm gãy cây nhé. Tiếp đến dùng băng ghép hoặc dụng cụ ghép cây chuyên dụng để cố định mắt ghép lại. Cuối cùng là phủ kín đất lên phần rễ của cây củ cải trắng để cây tiếp tục phát triển. Đem đặt chậu cây ghép ở nơi thoáng gió, tránh ánh nắng trực tiếp trong 3 đến 5 ngày đầu. Sử dụng bình tưới phun sương, tưới nước nhẹ nhàng hàng ngày 1 đến 2 lần để duy trì độ ẩm tốt nhất cho cây. Sau 7 ngày, khi cây đã bắt đầu ổn định, lúc này bạn hãy tiến hành sang chậu trồng lớn hơn cho cây để đảm bảo cây có đủ đất cũng như dinh dưỡng cho phát triển tốt hơn. Bạn có thể cho một lớp đất trồng, rồi một lớp trấu sống xen kẽ lần lượt vào chậu để giúp cho việc thoát nước của đất khi tưới sẽ tốt hơn. Khi tiến hành thay chậu cho cây ghép thì hạn chế làm vỡ bầu cây bạn nhé. Và bón bổ xung quanh chậu một ít phân lân hoặc tro nung để giúp cho rễ cây phát triển, tạo tiền đề cho việc hình thành củ của cây. Sau 25 ngày trồng, đây là giai đoạn mà phần rễ của cây củ cải trắng sẽ bắt đầu giai đoạn làm củ. Lúc này, bạn hãy tiến hành cắt bỏ phần gốc rễ của cây su hào đi, để cây tập trung dinh dưỡng nuôi củ cải trắng. Đồng thời sẽ làm cho phần ngọn su hào dần thích nghi với việc chỉ nhận dinh dưỡng từ gốc ghép, để mắt ghép nhanh tạo sẹo hơn. Cắm cọc để nâng đỡ, cố định cho cây khỏi bị ngã gãy trong quá trình phát triển. 38 ngày sau, phần ghép của hai cây đã hoàn toàn liền lại với nhau. Hãy gỡ bỏ dụng cụ cố định ở mắt ghép ra, tỉa bỏ bớt những lá già, vàng úa và rải thêm một lớp trấu sống trên mặt chậu để giữ ẩm cho cây. Khi cây được 48 ngày, tiến hành ngắt ngọn của cây củ cải trắng đi, nhằm mục đích cho cây tập trung dinh dưỡng, nuôi củ bên dưới cũng như phần củ su hào ở trên. Và sau 68 ngày thì có thể cắt bỏ luôn phần ngọn thừa của cây củ cải. Tiếp tục chăm sóc, sau khoảng 80 ngày là bạn đã có thể thu hoạch thành quả được rồi. Trồng một mà thu được hai là có thật, vậy nên bạn còn chần chừ gì mà không thử áp dụng ngay nếu vườn nhà bạn đang có sẵn hai loại cây giống này. McGarden chúc bạn trồng thành công.